Chào các bạn. Thì hôm trước mình có làm một clip nói về việc khui và vệ sinh chiếc máy này. Mình cũng có nói sơ về cái thế hệ của nó trong cái bài viết kèm theo. Nhưng mà mình thấy chưa có đầy đủ. Nên hôm nay là mình làm một cái clip tiếp tục để mình nói thêm về nó. Thì đây cũng là cái clip đầu tiên mà mình quay mà có nói trong clip. Mà mình speaking không có được tốt cho lắm. Cho nên mong các bạn thông cảm. Và nếu mà có gì mình gặp được những chiếc máy lạ, hiếm hay là đặc biệt gì đó từ người quen hay khách, hay là máy của mình mua, thì mình cũng sẽ quay clip và kể một số câu chuyện về nó cho các bạn ha. Thì bây giờ trước tiên là mình sẽ giới thiệu. Thì đây là chiếc Apple MacBook phiên bản đầu tiên. Thì các bạn có thể quen với lại MacBook Air, MacBook Pro, hoặc là một số bạn thì có thể biết như The New MacBook. Thì gần đây là khá là nổi cái vụ MacBook M1. Thì nhiều bạn không quan tâm lắm nhưng cũng có thể biết về MacBook M1. Thì đây, cái máy này chính là cái máy mà bắt đầu tất cả những thứ đó. Đây chính là chiếc MacBook đầu tiên của Apple, chiếc máy đầu tiên có tên MacBook. Thì tên của nó chỉ là MacBook thôi, không có MacBook Air hay Pro gì hết. Tên mã là A1181, MacBook A1181, hay người ta hay gọi là MacBook White, MacBook trắng á. Thì A1181 nó trải qua khá là nhiều thế hệ. Kích thước với ngoại hình bên ngoài thì nó y nhau hết, nhưng mà cấu hình với lại những cái cáp kết nối hay là những cái chỗ gắn ốc được bên trong thì nó hơi khác một xíu. Vì tụi nó có ngoại hình giống nhau hết, cho nên là mình sẽ đi vào chi tiết bên ngoại hình trước ha. Thì cái điểm đặc biệt đầu tiên mà khi bạn cầm trên tay MacBook này thì nó là cái vỏ nhựa màu trắng này. Các bạn sẽ quen với MacBook Pro hay Air có lớp vỏ bằng kim loại khá là chắc chắn. Thì thực tế là cả những năm đầu năm 2000 rồi này kia, lúc đó là MacBook của Apple không có tên là MacBook mà nó tên là iBook. Thì một số máy đã có vỏ kim loại rồi, nhưng mà cái MacBook này với lại một thế hệ sau nữa gọi là MacBook Unibody vỏ nhựa đó, thì nó dùng cái vỏ nhựa polycarbonate. Thì theo trải nghiệm thực tế của mình thì cái vỏ nhựa này nó không có được, mình không thích vỏ nhựa này lắm, không thích lắm. Mình thích vỏ kim loại hơn. Thì tí nữa mình sẽ nói với các bạn lý do vì sao mình không thích. Thì A181 này nó có hai màu là màu đen, màu trắng này, và một cái nữa màu đen. Cái màu đen thì nó bình thường, còn cái màu trắng này thì mình cảm thấy mình xài mình cảm thấy nó hơi ớn, tại vì nó khá dễ dơ. Và cái máy mà 2009 tới giờ mình giữ được như vậy thì mình cũng khá là phục cái anh chủ của cái máy này. Thì ở thời đó 2006, 2009 rồi này kia, thì cái máy này được xem là rất nhỏ gọn, khá là nhỏ gọn. Nó có màn hình là 13,3 inch, 13,3 inch, độ phân giải là 1280 x 800. Màn hình này thì toàn bộ MacBook A181 đều giống nhau hết. Thiết kế thì khá là vuông vức, đơn giản. Mình thích thiết kế của máy này, mình rất thích thiết kế của máy này, thích hơn là cái máy Unibody đời sau. Trọng lượng thì khoảng 2,3 tới 2,4 kg. Nhưng mà tại vì cái thiết kế của nó chắc chắn, nó cứng và nó vuông góc nó nhỏ, cho nên là cầm cảm giác nó rất là gọn, không có kềnh càng như là mấy cái máy mà Acer 15 inch rồi kia 2.4, 2.3, 2.4 kg, nhưng mà cầm rất là gọn. Độ dày là 2,75 cm. Thì đầu tiên là ở mặt A là mặt có trái táo rồi nè. Thì rất là đơn giản, chỉ có trái táo phát sáng này thôi. Trái táo này khi bật lên thì nó sẽ phát sáng. Thì đây là một điều mà mình cũng khá tiếc khi mà MacBook đời mới nó không còn nữa. Thì đây, tiếp đến là mặt trước này. Thì mặt trước các bạn có thấy một cái khe để mở màn hình ở đây. Tại vì MacBook nó làm cái viền màn hình này khá sát với lại cái thanh máy, cho nên là phải có cái khe này để mở. Những MacBook đến đời sau này nó vẫn còn luôn. Thì cái theo đây là đèn nguồn. Tiếp theo đó là cái cổng hồng ngoại, cổng IR, cổng hồng ngoại á. Thì cái cổng này giống như cái cổng ở trên cái điều khiển TV này kia á. Thì bạn có thể kết nối một cái Apple Remote để điều khiển cho nó. Thì mình thật sự thì mình chưa có gặp cái Apple Remote này ở ngoài, mình chưa có xài, cho nên mình cũng không biết nó có cái gì hay. Nên nếu các bạn muốn thì các bạn có thể tìm hiểu cho em trên Google hay là YouTube này kia. Tiếp theo là cái cạnh bên trái này. Thì các bạn thấy là đây là có cổng MagSafe nè, rồi cổng mạng LAN, cổng DVI kết nối màn hình ngoài, cổng Firewire, 2 cổng USB, cổng micro, cổng tai nghe và khóa Kensington. Ở đây là 2 cái lỗ gắn ốc. Tiếp đó cạnh bên này thì chỉ có cái
khe DVD nuốt đĩa và 2 lỗ gắn ốc. Tiếp theo ở cạnh sau thì là có 2 khe loa ở đây và 4 lỗ gắn ốc. Cái khe tản nhiệt của MacBook này thì nó nằm ở trong cái bản lề này nè. Thì khi mà mở cái nắp màn hình lên thì cái nhiệt nó sẽ mở cái khe ra, nhiệt đi theo cái khe lên trên. Các MacBook Pro đời sau nó cũng xài cái kiểu giống vậy luôn. Rồi thì mình lúc nãy mình có nói là mình không thích cái vỏ nhựa cho lắm, thì đây là cái lý do nè, mình thấy không? Cái máy này, cái chỗ này là nó bị bể nè, làm lại thì nhưng mà nó bị tét nữa rồi. Thì kể cả những cái máy cao cấp như cái máy này thì vỏ nhựa sau một thời gian dài sử dụng nó cũng vẫn bị tét, bị bể này kia luôn. Cái máy này là còn khá là tốt rồi đó. Mình từng gặp một số máy A1181 nó còn nát hơn cái máy này nhiều. Cái máy này là tại vì cái máy là máy có xài, máy làm việc chứ không phải là máy sưu tầm, nên là nó không có được hoàn hảo cho lắm, nhưng mà như vậy là tốt lắm rồi. Thì tiếp đến là mình sẽ mở màn hình ra nha. Thì các bạn có thể thấy là mặt bàn phím này còn khá là đẹp ha. Thiết kế của nó rất đơn giản, chỉ có bàn phím, cái touchpad và phím nguồn. Cái touchpad này là tại vì cái màu nó bị ngã vàng cho nên mình dán đề ca lại thôi, chứ không phải là thay hay gì hết. Thì còn đây là màn hình 13.3 inch 1280x800 và một webcam. Đây các bạn có thấy. Thì về cái mặt này thì cái dòng A1181 này nó có một cái vấn đề, đó là cái cáp kết nối bàn phím, touchpad và phím nguồn này nè, nó dùng chung một cáp. Cái cáp nó khá là yếu, gỡ ra mà không khéo thì rất là dễ bị kiểu như nó bị lỏng vì sao mình không biết, nhưng mà gắn vô không chạy được nữa, không bật lên được nữa. Thì thứ hai nữa là cái phím này nè, những MacBook đời sau thì cái phím nó gắn với cái mặt này là những con ốc nhỏ, gỡ ốc ra thì thay phím được. Còn cái máy này nó không xài ốc mà nó gắn vô bằng những cái chân gài bằng nhựa, cho nên là mình nếu gỡ cái phím này ra là phải bẻ cái chân đó luôn, nên là không gắn vô được nữa. Có thể gắn vô, phải khéo thì gắn vô được, cho nên nhưng mà nó lại nói chung nó không có như ban đầu nữa. Vậy là thường thay phím là phải thay nguyên cái mặt này luôn, khá là khó chịu. Rồi thì hầu như là vậy. Thì tiếp theo đó mình sẽ nói về các thế hệ của máy này ha. Thì cái thế hệ A1181 đầu tiên này nó ra đời giữa năm 2006. Thì eMC 2092 á, thì nó có một số phiên bản cấu hình khác nhau, nhưng mà đều là sử dụng là Core Dual nha, chứ không phải là Core 2 Dual. Thì nếu có dịp mình sẽ làm một cái clip về Core Dual, tức là Core 1 á, Core 1 Dual á. Thì đời đầu nó có Core Dual từ 1.83, tức là T2004, tức là tới 2 GHz, tức là T2005. Có RAM DDR2 512 MB, 2 slot, 2 cây 256, 510 là 512 MB. Ổ cứng từ 60 tới 80 GB, HDD, onboard. Cái thế hệ đầu tiên này thì nó có thể lên tới 2 GB RAM, 2 GB RAM. Thì tiếp theo đó là một số thế hệ sử dụng Core 2 Dual từ T5600 1.83 GHz đến cao nhất là T8300 2.4. Cái chiếc MacBook mà có T8300 đó chính là model Early 2008 eMC 2242, thì nó cũng là cái chiếc CPU mạnh nhất luôn, mạnh hơn cả cái máy này luôn. Những cái thế hệ Core 2 Dual này thì RAM từ 512 tới 1GB DDR2 nguyên bản, HDD 60 tới 160GB cả onboard luôn. Những cái chiếc này thì đều hỗ trợ tối đa cho tới 4GB RAM DDR2. Apple nói là vậy, nhưng mà ở cái đời từ cuối 2007 trở đi á, thì thực tế người ta gắn lên được tới 6GB. Apple nói 4GB nha, nhưng thực tế là gắn được tới 6GB. Cuối cùng là thế hệ có card rời Nvidia 9400M, chính là cái máy này nè. Thì nó sử dụng Core 2 Dual B7350 hoặc là B7450. Thì máy của mình là B7450 luôn. RAM nguyên bản là 2GB DDR2. Apple cũng nói là lên được 4GB thôi, nhưng mà máy này thực tế lên được tới 8GB. Thì cái máy này thì vẫn là 2GB nguyên bản.
Mình có tính lên, mình có muốn lên 8 GB, nhưng mà thật sự là kiếm được cái kit RAM laptop DDR2 mà 8 GB mà 2 thanh, 4 GB một thanh thì khó, mà giá nó cao, hiếm, cho nên là thôi mình để vậy luôn. HDD 120 là 160 GB, thì máy này là 160 GB Slim. Thì mặc dù là cái máy này nó không phải là cái máy mà có CPU mạnh nhất, nó thua cái con mà EMC 2242, nhưng mà nó có card rời. Mà thời đó thì cái card onboard của máy này nè, thời Core 2 rồi này kia, card onboard rất là yếu, cho nên là cái con này nó có 9400M, thực tế nó ok hơn, này nó êm hơn, mình cũng là được macOS cao nhất. Thì nãy giờ là mình có nói về nó rồi, thì đây là mình đang bật cho nó chạy đây. Thì cái máy này thì mọi chức năng vẫn còn hoạt động bình thường hết, đầy đủ hết, chỉ có pin là nó không còn được như pin nó cầm được chừng vài phút mà không còn cầm lâu được nữa. Thì cái máy này mình đang chạy là macOS Yosemite 10.10, nó còn lên được macOS 10.11 El Capitan nữa, nhưng mà mình không có lên, mình chỉ để 10.10 thôi. Thì nếu mà gọi là nhanh thì nó không có nhanh, là chắc chắn không có nhanh rồi, tại vì Core 2 Duo mà E8400, E8500 đồ này kia của mấy bạn ấy 300 mấy GHz mà giờ không làm được gì nữa rồi, chạy cũng chậm lắm rồi. Thì laptop mà 2.13 GHz mà sao nhanh được. Nhưng mà nếu mà để mà sử dụng vẫn được, vẫn văn phòng, vẫn coi video, đọc báo vẫn được bình thường. Cảm giác là nó nhanh hơn, nó ổn hơn những cái máy mà Windows cùng cấu hình. Core 2 Duo 2GB, 2GB RAM, HDD, nhưng mà vẫn chạy ổn. Thì nó có card rời nữa, cho nên là đây mình đang coi video Full HD, vẫn coi video Full HD YouTube được bình thường. Đây Full HD nha. Cái máy này thì bàn phím của nó không có đèn nền, dòng A1181 nó không có đèn nền như MacBook Pro đời sau. Một cái điểm mà mình rất thích ở cái máy này là cái cổng âm thanh 3.5, ra âm thanh rất là hay. Từ 2009 mà âm thanh của nó không có thua gì những cái máy Windows đời mới luôn. Mà còn nóng thì nó không có nóng nha, không thật sự nóng. Tại vì cái dòng Core 2 Duo, kể cả Core 2 Quad luôn, cũng không thật sự nóng. Rồi, thì hầu như là vậy. Thì iBook A1181 này nè, với mấy con mà iBook cổ á, mình rất hay gặp cái máy mà kiểu mà nó bám sát, để lâu main nó bật không lên nữa. Trước khi gặp cái con này thì mình có xin được một cái con A1181 Core 2 Duo mà đời đầu á, đời 2007 hay sao á, thì cũng vì tình trạng bật không lên, thì mình đi kiếm tùm lum chỗ để kiếm cái main thay cho nó. Thì mình có gặp một con là hình như là T7500 2.2 GHz cuối 2007 hay sao, thì lấy về cũng y chang vậy luôn. Xong cái mình thấy một con mà cái con mà MSI2242, cái con mà CPU mạnh nhất á, thì mừng, tưởng đâu cái lụm được cái con nó cũng hiếm, tưởng sao lụm về cũng y vậy luôn. Rồi, cuối cùng là mình gặp con này, thấy đẹp cho nên là giữ vậy luôn, giữ zin vậy luôn, không có đụng, không có thay gì hết. Lúc mua là 1 triệu hay sao, có sạc luôn. Rồi thì vậy. Nói chung là nếu mình có gặp máy nào đặc biệt hay là có máy gì hay hay mình gặp được, mình xin được thì mình sẽ quay video cho các bạn. Rồi các bạn xem lại tổng thể máy lần nữa ha. Mặt sau, mặt cổng kết nối, mặt trước. Cái cổng hồng ngoại này nếu có gì mình cũng muốn thử, nó mình vô xài cái đó bao giờ. Cổng DVD nút đĩa, mặt đáy. Để mình gửi cho các bạn coi. Pin thì đây nè, coi mà cái máy này đời nào, CPU gì, EMC gì là coi đây nè, có cái chỗ đây nè, không chưa có gần vô tới trong máy, coi trong đây ha. Rồi vậy ha, chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.